Huyệt thiên trụ BL10. Vị trí. Huyệt thiên trụ BL10 nằm tại chỗ lõm ở rìa ngoài cơ thang trong vùng chuyển tiếp trầm cổ, tại mức ngang giữa đốt sống cổ thứ nhất với đốt sống cổ thứ hai C2. Cách lấy huyệt. Cách 1. Trước hết, xác định huyệt á môn GV15. Huyệt nằm trên đường giữa sau, trong một chỗ lõm tại mức ngang giữa đốt sống cổ thứ nhất với đốt sống cổ thứ hai. Từ á môn GV15, sờ ngang ra rìa ngoài của cơ thang thấy chỗ lõm. Tại đây có một chỗ lõm rõ hơn khi cử động đầu nhẹ nhàng trước sau. Đó là huyệt thiên trụ BL10. Cách 2. Xác định đường chân tóc sau. Xác định rìa ngoài cơ thang giao với đường chân tóc sau. Từ điểm giao cắt trên, di chuyển hướng thẳng lên trên, dọc theo mép ngoài cơ thang khoảng 0,5 thốn. Xác định được vị trí của huyệt thiên trụ BL10. Cách 3. Xác định huyệt phong trì GB20 nằm ngay dưới mép dưới của xương chẩm, giữa các điểm bám của cơ ức đòn trũm và cơ thang. Ấn huyệt phong trì GB20 theo góc 45 độ hướng vào trong và hướng xuống dưới, cho đến khi cảm thấy lực cản của phần phình ra của cơ thang. Đó là vị trí của huyệt thiên trụ BL10. Cách 4. Áp dụng nhanh trên bệnh nhân. Đặt bàn tay hướng đầu ngón lên trên phía đỉnh đầu. Ngón tay giữa đặt lên vị trí huyệt phong trì GB20. Ngón trỏ của cùng bàn tay sẽ tự nhiên nằm trên vùng huyệt thiên trụ BL10. Có thể kiểm tra lại bằng cách ấn nhẹ và yêu cầu bệnh nhân cử động đầu để cảm nhận rõ điểm lõm. Neo điểm. Theo y thư cổ, khoảng cách từ á môn GV15 đến thiên trụ BL10 tương đương khoảng 1,3 thốn. Trên cùng đường chiếu theo mép ngoài cơ thang bám xương chẩm, huyệt ngọc chẩm BL9 nằm trên thiên trụ BL10 khoảng 2 thốn. Tác dụng và chức năng chính. Khu phong giải biểu vùng đầu cổ, giúp loại bỏ phong hàn và phong nhiệt, hỗ trợ giảm đau đầu vùng chẩm, sợ lạnh, đau nhức toàn thân và nghẹt mũi. Bình can, tức phong nội, hỗ trợ làm dịu nội phong do can dương bốc lên, giúp giảm chóng mặt, đau đầu, cứng cổ và cảm giác mất cân bằng vùng đầu. Thông kinh lạc, giảm đau vùng cổ, vai, gáy, hỗ trợ cải thiện lưu thông khí huyết vùng cổ và lưng trên, làm giảm co cứng, đau mỏi và hạn chế vận động vùng cổ, vai. Khai khiếu, cải thiện chức năng cảm giác, góp phần cải thiện các rối loạn vùng mắt, tai, mũi như mờ mắt, ù tai, nghẹt mũi và giảm tiết lệ bất thường. An thần, điều hòa thần trí, hỗ trợ làm dịu trạng thái kích động, rối loạn cảm xúc, giảm mất tập trung, nói nhiều và các biểu hiện mất ổn định tinh thần chức năng.